Chào mày, hôm nay bạn thế nào? Chào Nam, mình rất khỏe và rất vui. Hôm nay mình có một chủ đề hay. Ủa, chủ đề gì thế Nam? Chủ đề tìm thuê căn hộ ở Hà Nội. Chà, việc tìm thuê căn hộ rất cần thiết. Đúng vậy, nhiều người cần tìm nhà mới. Khi mới đến thành phố, ai cũng lo lắng. Việc tìm thuê căn hộ đôi khi rắc rối. Nhưng không sao, hôm nay chúng mình cùng học. Chúng mình học sau cụm từ rất tiền. Cụm từ thứ nhất là tìm thuê căn hộ. Cụm từ thứ hai là tiền thuê hàng tháng. Cụm từ thứ ba là không gian yên tĩnh. Cụm từ thứ tư là vị trí thuận tiện. Cụm từ thứ năm là tiền đặt cọc. Và cụm từ thứ sáu là ngày chuyển vào. Sau cụm từ này rất dễ nhớ phải không? Đúng rồi, nhớ sau cụm từ này sẽ tự tin. Học ngoài ngờ khi tìm nhà rất có ích. Đúng thầy nói chuyện dễ hơn nhiều. Nghe podcast hàng ngày giúp linh phản xạ. Đúng vậy, học từ vựng qua câu chuyện rất nhanh. Các bạn hãy nghe lại nhiều lần nhé. Bây giờ chúng mình bắt đầu câu chuyện nào. Nam ơi, bạn đã từng đi tìm nhà chưa? Rồi chứ, mình từng tìm thuê căn hộ vài lần. Và có câu chuyện gì vui không? Có một chuyện rất vui về căn hộ thơm phở. Ủa, căn hộ thơm mùi phở sao? Nghe lạ quá. Lát nữa mình sẽ kể cho bạn nghe. Con mình sẽ chia sẻ về văn hóa đầu nhà. Tuyệt vời quá, chúng ta bắt đầu thôi. Năm ngoái, mình quyết định tìm thuê căn hộ mới. Lúc đó, Nam muốn tìm thuê căn hộ ở đâu? Mình muốn tìm ở Cụt Kháo gì, gần chỗ làm. Tìm ở gần chỗ làm thì rất tiện. Trước đó, mình đi xem hai nơi khác. Nơi thứ nhất thế nào hả Nam? Nơi thứ nhất có giá quá đắt. Tiền thuê hàng tháng là bao nhiêu? Tiền thuê hàng tháng, tận 8 triệu đồng. Ồ, 8 triệu đồng thì đắt quá. Còn nơi thứ hai thì ở rất xa. Nơi thứ hai không có vị trí thuận tiện á. Đúng rồi, đi làm xa rất mệt mỏi. Thế còn nơi thứ ba thì sao? Nơi thứ ba là căn hộ tầng 5. Căn hộ đó có thang máy không? Có chứ, thang máy chạy rất êm. Thế phòng có điều hòa và nóng lạnh không? Có đủ cả, đồ đạc mới và sách. Căn hộ tầng 5 đó trông thế nào? Căn hộ rất sách, có bán không nhỏ trong hoa. Ồ, bán công chống khóa thì thích lắm. Chủ nhà bảo tiền thuê hàng tháng 4 triệu. 4 triệu đồng một tháng là giá tốt. Mình nghĩ nơi đây có không gian yên tĩnh. Thế bạn có đồng ý thuê không? Mình đồng ý ngay và đưa tiền đặt cọc luôn. Thế điều gì xảy ra sau khi đón vào? Ngay sáng hôm sau, lúc 4 giờ rưỡi sáng. Có tiếng gì làm bạn thức giấc á? Không phải tiếng ồn, mà là mùi thơm ngào ngạt. Mùi thơm gì mà làm bạn dậy sớm? Mùi nước dùng phở bò thơm lừng bay vào. Trời ơi, tại sao lại có mùi phở bò? Hóa ra, tầng 1 là một quán phở nổi tiếng. Quán phở đó mở cửa sớm thế sao? Họ nấu nước dùng từ 3 giờ sáng. Thế là mỗi sáng Nam ngươi thấy phở á. Đúng rồi, mùi thơm làm bụng mình khôn khao. Thế bạn có ngủ tiếp được không? Không ngu được, mình đi xuống tầng ngay. Vạt xuống ăn phở lúc 4 giờ rưỡi sao? Đúng thế, mình ngồi ăn bát phở bò nóng. Vạt có uống trà đá khi ăn phở không? Có chứ, ăn phở kèm trà đá rất ngon. Bát phở bò ở đó có ngon không? Thịt bò rất thui, nước dùng ngọt thanh tuyệt. Hà hà, thế là sáng nào bạn cùng ăn phở? Đúng rồi, sau 1 tháng mình tăng 3 cân. Chuyện tìm thuê căn hộ rất buồn cười. Thui không có không gian yên tĩnh, nhưng phở ngon. Bây giờ mình chia sẻ về văn hóa nhé. Người Hà Nội hay sống trong kiểu nhà nào? Nếu dự tính sống trong nhà ông. Nhà ông có đặc điểm như thế nào? Nhà ông mặt tiền hợp nhưng rất xấu. Kiểu nhà này xây nhiều tầng đúng không? Đúng rồi, thường có thứ 3 đến 5 tầng. Còn khi chuyển nhà, người Việt làm gì? Mọi người rất chú ý chọn ngày chuyển vào. Họ chọn ngày chuyển vào như thế nào? Họ xem lịch âm để chọn ngày tốt. Vào ngày đón đến, họ mang gì vào trước? Họ mang một ít muối, gạo và hoa thúy vào. Mang muối và gạo vào nhà có ý nghĩa gì? Muối mang lại may mắn, gạo mang lại no đủ. Họ còn chia sẻ đồ ăn với hàng xóm nữa. Đúng vậy, làm quen với hàng xóm rất tốt. Nét văn hóa này thật đáng yêu và ý nghĩa. Bây giờ chúng mình học sau cụm từ. Cụm từ thứ nhất, tìm thuê căn hộ, nghĩa là looking to rent an apartment. Ví dụ,
tôi muốn tìm thuê khán hũ 2 phòng. Vát cũng có thể nói, Van tôi muốn tìm thuê khán hũ. Câu này rất thích hợp khi giới thiệu người khác. Một ví dụ khác, tôi đang tìm thuê khán hũ gần trường học. Một ví dụ rất thực tế và dễ dùng. Cụm từ thứ hai, tiền thuê hàng tháng, nghĩa là monthly rent. Ví dụ, tiền thuê hàng tháng là bao nhiêu? Hoặc hỏi, tiền thuê hàng tháng có gồm tiền điện chưa? Bạn nên hỏi xem tiền thuê hàng tháng gồm gì. Ví dụ như tiền điện, tiền nước, tiền mang. Một ví dụ khác, tiền thuê hàng tháng trả vào đầu tháng. Trả tiền thuê hàng tháng đúng hạn rất tốt. Cụm từ thứ ba, không gian yên tĩnh, nghĩa là quiet environment. Ví dụ, tôi cần không gian yên tĩnh để đọc sách. Hoặc hỏi phòng ngủ có không gian yên tĩnh không? Không gian yên tĩnh giúp bạn ngủ ngon hơn. Một ví dụ khác, bạn nếm ở đây có không gian yên tĩnh. Nơi có không gian yên tĩnh rất tuyệt vời. Cụm từ thứ tư, vị trí thuận tiện, nghĩa là convenient location. Ví dụ, căn hộ này có vị trí thuận tiện. Hoặc nói, nhà gần chợ có vị trí thuận tiện. Vị trí thuận tiện giúp bạn tiết kiệm thời gian. Một ví dụ khác, tôi chọn chỗ này vì vị trí thuận tiện. Sống ở vị trí thuận tiện rất dễ đi lại. Cụm từ thứ năm, tiền đặt cọc, nghĩa là deposit money. Ví dụ, tôi trả trước tiền đặt cọc 1 tháng. Hoặc hỏi tiền đặt cọc là bao nhiêu tiền? Và nhớ xin dễ biên nhận tiền đặt cọc nhé. Một ví dụ khác, tôi nhận lại tiền đặt cọc sau khi chọn đi. Dù tiền đặt cọc cẩn thận rất quan trọng. Cụm từ thứ sáu, ngày chuyển vào, nghĩa là move in date. Ví dụ, ngày chuyển vào của tôi là thứ Bảy. Hoặc hỏi ngày chuyển vào chính thức là hôm nào. Dọn nhà vào thứ Bảy rất tiện lợi. Một ví dụ khác, chúng ta chốt ngày chuyển vào tuần sau. Chuẩn bị trước ngày chuyển vào giúp bớt vội vàng. Bây giờ chúng ta nói về vị trí nhà nhé. Mày thích sống ở nơi như thế nào? Mình thích khán hũ có vị trí thuận tiện. Tại sao bạn thích vị trí thuận tiện? Vì mình thích đi bộ mua thức ăn. Ồ, thế thì bạn thuộc đội máy rồi. Đúng rồi, đội máy thích sự tiện lợi. Còn mình lại thích không gian yên tĩnh. Tại sao bạn chọn không gian yên tĩnh? Vì mình cần yên tĩnh để làm việc. Thế bạn đại diện cho đội nam nhé. Chính xác, đội nam thích sự yên tĩnh. Các bạn đang nghe thuộc đội nam hay đội máy? Hãy cho chúng mình biết ý kiến nhé. Nam ấy, bây giờ chúng mình cùng lon số nhé. Được thôi, mày hỏi trước đi. Bạn lon xem bao nhiêu người chọn vị trí thuận tiện. Mình lon khoảng 60%. Mình đọc được là khoảng 80% đấy. Ồ, con số 80% rất cao. Đúng vậy, vị trí thuận tiện rất quan trọng. Bây giờ đến lúc Nam hỏi mày nhé. Và cứ hỏi đi, mình sẵn sàng rồi. Bao nhiêu người kiểm tra tiền đặt cọc kỹ? Mình lon chắc khoảng 70%. Mình nghe nói là hơn 90% lần. Ồ, tiền đặt cọc liên quan tiền bạc mà. Bây giờ đến phần hỏi đáp tình huống. Sẵn sàng rồi, mai hỏi đi. Tình huống 1, bạn gọi điện cho chủ nhà. Xin chào, tôi muốn tìm thuê căn hộ này. Trả lời rất ngắn gọn và rõ ràng. Tình huống 2, bạn hỏi số tiền trả mỗi tháng. Cho tôi hỏi tiền thuê hàng tháng là bao nhiêu? Câu hỏi rất cần thiết khi thuê nhà. Tình huống 3, bạn hỏi xem quanh nhà có ổn không. Ở đây có đảm bảo không gian yên tĩnh không? Chủ nhà sẽ trả lời ngay cho bạn. Tình huống 4, bạn hỏi đường ra bến xe. Căn hộ có vị trí thuận tiện, gần bến xe không? Rất tốt, vị trí gần bến xe rất tiện. Tình huống 5, bạn hỏi tiền phải cọc. Tôi cần trả bao nhiêu tiền đặt cọc? Hỏi tiền đặt cọc trước là rất đúng. Tình huống sau, bạn chốt ngày đón đổ đến. Ngày chuyển vào chính thức là khi nào? Biết ngày cụ thể giúp dễ chuẩn bị. Tình huống 7, bạn cần nhà có 2 phòng ngủ. Tôi đang tìm thuê căn hộ có 2 phòng ngủ. Câu nói đàng hoàng và dễ hiểu. Tình huống 8, bạn hỏi tiền nhà có gồm tiền mạng không? Tiền thuê hàng tháng đã có tiền mạng chưa? Hỏi tiền mạng rất quan trọng. Tình huống 9, bạn khen vị trí ngôi nhà. Ngôi nhà này có vị trí thuận tiện tuyệt vời. Chủ nhà nghe xong sẽ vui lắm. Tình huống 10, bạn xác nhận đã chuyển tiền cọc. Tôi đã gửi tiền đặt cọc cho bác rồi. Rất rõ ràng và minh bạch. Tình huống 11, bạn chọn đón nhà chủ nhật. Ngày chuyển vào của tôi là chủ nhật này. Chủ nhật đón nhà có nhiều thời gian. Tình huống 12, bạn quyết định thuê căn hộ này. Tôi quyết định tìm thuê căn hộ ở đây. Rất quyết lon và tự tin. Tình huống 13,
Bạn hỏi xem chủ nhà ở đâu. Chủ nhà có sống cùng trong căn hộ không? Hỏi chủ nhà sống cùng hay không rất tiền. In hung mùi bồn. Bạn hỏi tiền điện nước tính thế nào. Tiền thuê hàng tháng đã tính tiền điện nước chưa? Câu hỏi giúp bạn quản lý tài chính. In hung mùi lầm. Bạn muốn bạn không yên tĩnh. Tôi thích phòng ngủ có không gian yên tĩnh. Phòng ngủ yên tĩnh giúp giấc ngủ sâu. In hung mùi sao. Bạn khen vị trí gần công viên. Gần công viên là một vị trí thuận tiện. Gần công viên rất tốt để tập thể dục. In hung mùi 7. Bạn lấy lại tiền cọc khi hết hợp đồng. Hết hợp đồng, bác trả lại tiền đặt cọc nhé. Điều khoản trả cọc rất rõ ràng. In hung mùi thăm. Bạn hẹn ngày đón nhà vào sáng sớm. Ngày chuyển vào khu tôi là sáng thứ hai. Sáng thứ hai đón nhà rất vui vẻ. In hung mùi 9. Bạn muốn tìm nhà cho người thân. Anh tôi muốn tìm thuê căn hộ ở gần đây. Cách nhớ tìm nhà giúp người thân rất hay. In hung 20. Bạn hỏi giảm giá tiền nhà. Tiền thuê hàng tháng có thể bớt một chút không? Hỏi giảm giá lịch sử rất nên thử. In hung 21. Bạn cần làm việc ban đêm. Tôi làm việc đêm nên cần không gian yên tĩnh. Lý do chọn nhà rất cụ thể. In hung 22. Bạn thích vị trí gần siêu thị. Căn hộ gần siêu thị là một vị trí thuận tiện. Siêu thị ngay cạnh nhà rất tiện mua sắm. In hung 23. Bạn xác nhận chuyển khoản cọc. Tôi vừa chuyển tiền đặt cọc qua ngân hàng. Chuyển khoản ngân hàng rất nhanh và an toàn. In hung 24. Bạn đồng ý ngày đón nhà. Tôi đồng ý chọn thứ bảy làm ngày chuyển vào. Và trả lời rất giỏi cả 24 câu. In hung 25. Bạn hỏi về chỗ để xe máy. Căn hộ có vị trí thuận tiện để gửi xe không? Chỗ để xe máy rất cần thiết ở Hà Nội. In hung 26. Bạn hỏi chuyển tiền cọc bằng tiền mặt. Tôi có thể trả tiền đặt cọc bằng tiền mặt không? Trả tiền mặt hay chuyển khoản đều được. In hung 27. Bạn hỏi ngày chuyển vào mùng 5. Ngày chuyển vào của tôi là mùng 5 tháng này. Chọn ngày mùng 5 rất đẹp. In hung 28. Bạn muốn tìm thuê căn hộ nhỏ. Tôi muốn tìm thuê căn hộ nhỏ cho một người. Căn hộ nhỏ dễ đón đẹp và tiết kiệm. In hung 29. Bạn hỏi tiền thuê hàng tháng cố định. Tiền thuê hàng tháng có giữ nguyên một năm không? Hỏi cố định tiền nhà giúp yên tâm hơn. In hung 30. Bạn muốn ban đêm yên tĩnh để ngủ. Tôi cần một không gian yên tĩnh vào buổi tối. Và hoàn thành rất giỏi tất cả 30 câu. Cảm ơn mày, hôm nay buổi học rất vui. Bây giờ là bài tập nói cho các bạn. Bài tập hôm nay rất dễ làm. Và hãy đứng trước gương trong phòng. Nhìn vào gương và nói to câu này. Câu đó là tôi muốn tìm thuê căn hộ ở Hà Nội. Cụm từ tìm thuê căn hộ rất quan trọng. Hãy nói câu đó 3 lần thật rõ nhé. Nói 3 lần giúp bạn nhớ lâu hơn. Đừng quên câu chuyện khoản phò của Nam nhé. Chúc bạn tìm thuê căn hộ vừa ý. Hẹn gặp lại các bạn trong tập sau. Chúc các bạn học tốt và tạm biệt.